qua một rừng hoang, gió núi theo sang rũ bụi đường trên vai. Hai cây hoa dài lẻ loi bên đường gọi hoa trinh nữ. Hoa trinh nữ không mặn mà bằng nàng hồng kiêu sa, hoa không dám khoe màu cùng nàng cũng vàng tươi, và không bán hương thơm như nàng dạ ly trong vườn. Nhưng hoa trinh nữ đẹp tựa truyền tình hai chúng ta.